Hello everyone, welcome back to Miss Who's lesson today. How do you do? Oh, I'm feeling great too. So let's start our lesson today with Write on 6, Unit 3, Lesson 3B, Grammar, page 56. Before we start, make sure that you have with you Write on 6 student's book, Write on 6 workbook, your notebook, your pen and pencil with you. Now, are you ready? Let's go. So in the previous lesson, we learned some vocabulary about food. Now, before we start, I want to ask you one question. If I have one apple, you give me 2 more apples, then how many apples do I have in total? Nếu như mà cô có 1 quả táo, các bạn cho cô thêm 2 quả nữa, vậy thì cô có tổng cộng bao nhiêu quả nhỉ? Yes, of course, 3 apples, right? But if I have some milk, then you give me some more milk. Then how much milk do I have? Can you count? Thế thì nếu như mà cô có một ít sữa, các bạn cho cô thêm một ít sữa nữa, thì tổng cộng các bạn có đếm được là cô có bao nhiêu sữa không nhỉ? Yes or no? No, right? So I will say apple is a countable noun. Vậy thì táo là một danh từ đếm được. And milk is an uncountable noun. Thế thì milk là một danh từ không đếm được. So today we're gonna learn how to use uncountable noun and countable noun. Okay, let's start. So countable nouns are nouns that we can count. Danh từ đếm được là những danh từ chúng ta có thể đếm được về số lượng. And they will have singular and plural forms. Chúng sẽ có dạng số ít cũng như là số nhiều các bạn nhé. For example, one apple, an apple, 2, 3 apples. And what about uncountable nouns? So they are nouns that we cannot count. Vậy danh từ không đếm được là những danh từ chúng ta không đếm được về số lượng. And they only have singular form. Và chúng chỉ có dạng số ít mà thôi. For example, some milk. Chẳng hạn như mình có là some milk, một ít sữa. Không có đếm được là 1 sữa, 2 sữa. Đúng chưa nào? And these nouns usually include food or liquid. Và những cái danh từ này thường gồm những cái từ chỉ đồ ăn này, hoặc là những từ chỉ chất lỏng này. Food, for example, cheese, phô mai, meat, thịt. Or liquid, for example, coffee or tea. Now, let's get back to our lesson. Một quả táo mình nói là an apple, very good. Một củ hành, an onion, good. Một quả trứng thì gì nào, come on. An egg, good job. And một quả dưa chuột thì mình sẽ bảo là okay, good job. So we have a cucumber, very good. So we use a and an with singular countable nouns in affirmative, negative and interrogative sentences. Okay, remember this thing. Rồi vậy chúng ta sẽ sử dụng mạo từ a và an trước những danh từ đếm được số ít ở trong câu khẳng định, phủ định cũng như là nghi vấn. For example, we have there's an onion, there isn't a cucumber, or is there an egg? And bear in mind that we use a before nouns that begin with a consonant. For example, a cucumber. Okay? Và chúng ta sử dụng mạo từ a trước những danh từ bắt đầu bằng một phụ âm, chẳng hạn như là a cucumber. And we use an before nouns that begin with a vowel. For example, an onion, an egg. Và chúng ta sẽ sử dụng mạo từ an trước những danh từ bắt đầu bằng một nguyên âm, chẳng hạn như là an egg hoặc là an onion, an apple. Right, so when it comes to the plural forms of countable nouns, vậy khi đến những cái dạng danh từ đếm được số nhiều, so remember that we use some before plural countable nouns in affirmative sentences. Chúng ta sử dụng some trước những danh từ đếm được số nhiều ở trong câu khẳng định các bạn nhé. For example, there are some onions. And we use any in negative and interrogative sentences with plural countable nouns.
Và đối với dạng phủ định và nghi vấn, chúng ta sử dụng từ any. Okay? So remember one thing that we always add s or es at the end of the plural countable nouns. Rồi vậy các bạn nhớ giúp cô một điều này nữa nhé. Đó là chúng ta luôn thêm s hoặc là es vào tận cùng cuối của những danh từ đếm được ở dạng số nhiều. Now, when it comes to uncountable nouns, remember that we never add s at the end of the nouns, okay? Với những cái danh từ không đếm được thì các bạn nhớ giúp cô mình không bao giờ thêm s hay es vào tận cùng của danh từ các bạn nhé. And in affirmative sentences, we will use some before the uncountable noun. And in negative or interrogative sentences, we use any before the nouns. Rồi vậy trong câu khẳng định, chúng ta sẽ thêm từ some trước danh từ không đếm được. Thí dụ, there is some cheese. Và với câu phủ định cũng như nghi vấn thì mình sẽ sử dụng any trước danh từ không đếm được. Và các bạn luôn nhớ đó là không thêm s vào danh từ không đếm được nhé. And one more thing, we can also use some in interrogative sentences to make some offers or requests. For example, would you like some milk? Or can I have some tea please? Rồi và một điều lưu ý nữa giúp cô nhé. Chúng ta thêm từ some trong câu nghi vấn đối với những danh từ không đếm được để mà mình có thể đưa ra một cái lời đề nghị này hoặc là yêu cầu. Đó, bạn có muốn một ít sữa hay không? Hoặc là tôi có thể uống một ít trà được hay không? Alright. Now it's time for us to do an exercise. So in this exercise, you will decide if the nouns below are countable or uncountable. Okay? Vậy thì trong dạng bài này, chúng ta sẽ quyết định giùm cô xem những danh từ dưới đây là những danh từ đếm được hay là không đếm được. For example, apple is uncountable noun because we can say one apple, two apples, right? Rồi vậy thì trong này táo là một danh từ đếm được bởi vì mình có thể nói là một quả táo này, hai quả táo. Right. And what about coffee? Can we say one coffee, two coffee? Yes or no? No, right. So it should be uncountable now. Okay, let's check it out. Now it's time for you to do this exercise. Pause the video and do it. I will show you the answer when you come back. Okay, let's go. Now, have you finished? Let's check it out. Water, is it countable or uncountable? So can we say one water, two water? No, right? So it should be uncountable now. Alright. And rice, similarly, can we say one rice or two rice? No. So it should be, yes, uncountable nouns. Good. And burgers, can we say one burger, two burgers? Yes, right? So it should be countable noun. Alright, next one. Meat, can we say one meat, two meat? No, it should be uncountable noun. Good. Now, carrot, lemon, and strawberry. So can we count them? Yes or no? Yes, right? So they should be countable nouns. Very good. And the last one, salt. Và từ cuối cùng nghĩa là muối. Vậy chúng ta có bao giờ đếm một muối, hai muối, một hạt muối, hai hạt muối không nhỉ? Yes or no? Of course no, right? So it should be uncountable. Very good. Now you will write the plural form of these countable nouns for me. Vậy bây giờ các bạn sẽ viết dạng số nhiều cho những danh từ đếm được vừa rồi. Chẳng hạn như chúng ta có từ apple, thì việc các bạn cần làm đó là thêm chữ s vào cuối danh từ này để tạo nó thành danh từ số nhiều. And we have apple into apples. One more example for you. Burger. We can count burger, right? So to write the plural form of this countable noun, we add an s at the end of the noun. Okay? So we have burgers. Let's check it out. Correct. Now it's your turn. Pause this video again and write down the plural forms of these countable nouns. I will show you the answer when you come back.
Let's go. Now, have you finished? Let's check your answers. We have carrot and lemon. Right, so what do you do to write the plural form? Yes, you add s at the end of the nouns. Let's check it out. Perfect. And bingo. Now, what about strawberry? Does any one of you add s at the end of the noun? Yes or no? Okay, so this is special. Pay attention. Rồi vậy thì từ này nó hơi đặc biệt một xíu nhé. Đối với những danh từ nào tận cùng bằng chữ y dài và trước đó là một phụ âm thì các bạn lưu ý giúp cô khi chuyển sang dạng số nhiều, chúng ta đổi y dài thành y ngắn và thêm chữ es ở tận cùng các bạn nhé. So this should be strawberries. Alright. Now that's it for this exercise. Now in this exercise, you will choose the correct word to complete the whole sentence for me. Ở trong bài tập này, các bạn sẽ chọn ra từ thích hợp để hoàn thành câu cho cô nhé. For example, is there some or any sugar? So you have to choose whether some or any is the correct answer. Rồi vậy thì trong câu ví dụ 1 này thì chúng ta cần phải chọn ra some hay là any thì mới là từ thích hợp để điền vào chỗ trống. Vậy thì trong bài giảng bài tập này, chúng ta cần lưu ý giúp cô hai điều như sau. The first thing, you have to decide whether the noun is countable or uncountable. Điều thứ nhất đó là chúng ta xem thử danh từ này có đếm được hay không. Secondly, you have to decide the sentence is in affirmative, negative or interrogative sentence. Điều thứ hai đó là câu này ở dạng khẳng định, phủ định hay là nghi vấn. So now let's have a look at the word sugar. Is it countable? No, it isn't. So it is uncountable. Very good. Now, is it an affirmative sentence? No, this is an interrogative sentence. Vậy, điều thứ nhất, sugar danh từ không đếm được. Thứ hai, câu này là câu nghi vấn. Right? So which word should we choose? Some or any? Correct. This is any. Rồi vậy thì chúng ta sẽ chọn đáp án chính xác đó là any. Let's check it out. Perfect. Now it's time for you to do this exercise. Pause the video again and when you're ready, just come back. I'm gonna show you the answers. Bây giờ các bạn sẽ dừng video một lần nữa và làm bài tập này nhé. Let's go. Now, are you ready? Let's check your answers. Number 2, we have flower. So flower is an uncountable noun. Number 2, this is a negative sentence, right? So which one should we choose? Some or any? Yes, you're correct. We use any in negative sentence. So the right answer is any. Perfect. Yes. Now number 3. Would you like a biscuit? Yeah, biscuit. Bánh quy. So we can count biscuit, right? It is countable noun. And this countable noun begin with the letter B, which is a consonant. Và từ biscuit này nó bắt đầu bằng một chữ cái, đó là B, phụ âm. So should we choose a or an, guys? Yes, excellent. We choose a. Alright, let's check it out. Yes. Now, number 4, we have milk. Yeah, milk is uncountable. This is affirmative sentence. So we use some in this sentence. Very good. Now, number 5. Similarly, we have apple. Apple is countable. And this countable noun begin with a vowel, which is A. Và danh từ đếm được này thì bắt đầu bằng chữ cái A là một nguyên âm. So we use, we use an before the noun. Very good. Perfect. And the last one. Rồi, còn câu cuối cùng thì sao nhỉ? Chips is
countable noun. Chips ở đây là món khoai tây chiên, là một danh từ đếm được. Các bạn lưu ý giúp cô nhé. Vậy thì trong câu này chúng ta dùng some hay any nhỉ? Đó, vậy thì mình phải chú ý cái ngữ nghĩa trong câu này giúp cô. Đây là một câu hỏi nghi vấn, nhưng mang ý nghĩa của một lời đề nghị, một lời yêu cầu. Right, so we choose some. Very good. Now to sum up, today we have learned how to use a, an, some, or any with countable and uncountable nouns. And I think that you have done a really amazing job in today's lesson already. So congratulations. Now, we have finished Unit 3, Lesson 3B, Grammar, page 56. For homework and more practice, please remember to review all the language points that we have learned today. Finish your exercise in workbook, page 29. And access the actual home through actualhome.com.vn for further practice resources. That is also the end of today's lesson. Thanks a lot and goodbye!